quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị có một cửa hàng bánh kem nè. Và bây giờ chị đang bán bánh kem nha. Chúng ta có một vị khách rất là dễ thương. Vậy đang chọn một chiếc bánh kem sô-cô-la nè. Và bây giờ thì chị sẽ trang trí bánh kem theo yêu cầu của bạn nhé. Và chị đã làm xong một chiếc bánh kem với đầy dâu ở phía trên mặt bánh rất là ngon nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón hai vị khách tiếp theo nha. Điều đặc biệt ở tiệm bánh kem này đó chính là chị có mở thêm một workshop cho các bạn nhỏ tới mua bánh và tự làm bánh cho mình luôn nha. Bây giờ chúng ta sẽ đón hai vị khách tiếp theo nè. Hai bạn nhỏ này muốn được làm bánh và bây giờ chị sẽ cho hai bạn nhỏ này cùng làm bánh nha. Bước đầu tiên chính là bỏ bột vô nè. Bước tiếp theo chính là sử dụng sữa tươi nè. Và tiếp theo đó chính là bỏ thêm đường vô nè. Xong rồi chúng ta sẽ bỏ thêm trứng vào nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ khuấy tất cả những cái hỗn hợp này thật là đều tay nha. Và rồi sẽ đổ vô một cái khuôn bánh nè. Sau đó thì chúng ta sẽ đem cái khuôn bánh này bỏ vào bên trong lò nướng và chọn một nhiệt độ thích hợp để nướng bánh nhé. Trong lúc chờ đợi bánh chín thì chúng ta sẽ làm thêm một cái nữa nha. Giờ thì chị sẽ lấy bánh ra và tiếp tục nướng cái bánh còn lại nhé. Đã xong hai cái bánh rồi, bây giờ tới bước tiếp theo đó chính là trang trí hai cái bánh này cho thật là xinh đẹp theo sở thích của mỗi người nhé.
chiếc bánh kem này đều rất là dễ thương đúng không nè? Và hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách tiệm bánh kem này nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.